Cảnh khóc thầm của Đàm Tùng Vận, hé lộ thân phận thật của Phang Oan Chư, đã gây sốt trên mạng. Tại sao cảnh phim lại gây được tiếng vang lớn đến vậy? Từ cô gái ngọt ngào đến một nữ diễn viên tài năng, Đàm Tùng Vận đã đạt được danh tiếng huyền thoại trong Núi và Biển Tôi, với cảnh khóc thầm không tiếng hét hay nước mắt, chỉ có những ngón tay run rẩy, ánh mắt vô hồn và những tiếng nấc nghẹn ngào. Cô đã thể hiện hoàn hảo sự cứng đầu không dám gục ngã của một người trưởng thành khi đối mặt với sự sụp đổ. Tại sao cảnh phim này lại gây sốt? Cảm giác tan vỡ bị kìm nén dưới 4 cú sốc đã gây được tiếng vang lớn với người xem trên mạng. Trong Núi và Biển Tôi, cảnh nhân vật Phang Oan Chư do Đàm Tùng Vận thủ vai bị bại lộ thân phận, không hề có những tiếng khóc xé lòng, nhưng lại gây sốt vì cảnh khóc thầm. Từ công chúa huyện yêu đến đứa trẻ bị bỏ rơi trên núi, thân phận của cô sụp đổ và cô đã thể hiện trọn vẹn sự tan vỡ và cứng đầu của một người trưởng thành bằng diễn xuất cực kỳ tiết chế của mình. Tại sao cảnh phim này lại trở thành một kiệt tác diễn xuất? Hãy cùng phân tích 3 chi tiết quan trọng để hiểu rõ hơn về sự tiến bộ trong kỹ năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận, cảnh phim và cảm xúc. Sự sụp đổ thầm lặng dưới 4 cú sốc. Việc Phang Oan Chư biết được thân phận thật của mình là bước ngoặt đau đớn nhất trong cuộc đời cô. Mẹ nuôi vừa qua đời và cô tìm thấy một bức thư tuyệt mệnh trong số đồ đạc của bà, biết rằng mình là một bé gái bị cha ruột Heyeong bỏ rơi ở vùng núi. Ngay sau đó, mối tình đầu của cô, Han Bin, công khai vạch trần thân phận con bị bỏ rơi của cô. Cha ruột đến nhà đòi tiền và cha nuôi cũng cắt đứt quan hệ với cô vì hiểu lầm. Với 4 cú sốc chồng chất lên nhau, cảm xúc của cô không bùng phát thành tiếng hét mà co thắt lại bên trong. Đây là sự suy sụp chân thực nhất của một người trưởng thành. Đàm Tùng Vận không trang điểm suốt phim và với rất ít lời thoại, chỉ dựa vào biểu cảm vi mô và ngôn ngữ cơ thể để thể hiện 3 tầng cảm xúc tiến triển từ không tin đến tuyệt vọng cùng cực đến kiên cường bám trụ. Cách tiếp cận im lặng nhưng mạnh mẽ này có sức lay động hơn cả tiếng khóc than ầm ĩ và khiến nỗi đau của nhân vật trở nên dễ đồng cảm hơn. Phân tích chi tiết kỹ năng diễn xuất. 3 thiết kế im lặng gây ấn tượng mạnh mẽ với công chúng. Biểu cảm ánh mắt từ rạng rỡ đến im lặng chết chóc, xuyên thấu trái tim trong tích tắc. Sự biến đổi trong ánh mắt của Đàm Tùng Vận khi biết được thân phận thật của mình xứng đáng được xem trong sách giáo khoa. Lần đầu đọc thư tuyệt mệnh, đồng tử run rẩy, mắt đờ đẫn, như thể linh hồn bị xé toạc, không thể tin vào những lời trước mắt. Xác nhận sự thật, mắt ngập tràn nước mắt, nhưng cô cắn chặt môi dưới, không cho nước mắt rơi xuống. Đôi mắt chất chứa sự bàng hoàng và đau khổ vì bị cả thế giới bỏ rơi. Đối mặt với sự tống tiền từ cha ruột, ánh mắt cô chuyển từ đau buồn sang lạnh lùng, không hề có tiếng gầm gừ giận dữ, chỉ là sự chấp nhận đầy mỉa mai và kiên quyết trước sự lạnh nhạt của mối quan hệ huyết thống. Cô không sử dụng những cử động mắt cường điệu, chỉ với những thay đổi tinh tế trong ánh nhìn, cô đã thể hiện hoàn hảo sự sụp đổ thế giới quan đầy đau đớn của nhân vật, cho phép khán giả cảm nhận được bầu không khí ngột ngạt ngay cả qua màn hình. Ngôn ngữ cơ thể căng thẳng đến mức run rẩy, che giấu sự cứng đầu của một người trưởng thành. Trong cảnh này, những chi tiết về thể chất của Đàm Tùng Vận đã tái hiện chính xác trạng thái không dám gục ngã. Ngón tay nắm chặt bức thư tuyệt mệnh, các khớp ngón tay trắng bệch, đầu ngón tay run rẩy, một phản ứng bản năng trước nỗi đau bị kìm nén. Vai và cổ, cơ bắp căng cứng, vai hơi nhún xuống, như thể đang mang một gánh nặng. Sợ hãi không dám thả lỏng, sợ hãi không dám gục ngã. Tư thế cuộn tròn trên băng ghế ở hành lang bệnh viện, đầu cúi thấp, thu mình lại, một phản xạ tự vệ tìm kiếm sự an toàn sau khi bị thương. Những cử động nhỏ này không hề có sự diễn xuất có chủ đích, đã khắc họa một cách chân thực và sâu sắc sự ngoan cố của Phang Oan Chư khi biết thế giới của mình đang sụp đổ, nhưng vẫn bám trụ, kiềm chế cảm xúc, nuốt trọn nỗi đau trước khi ngẩng đầu lên. Sự cùng tồn tại giữa đổ vỡ và kiên cường. Diễn xuất xuất sắc nhất của Đàm Tùng Vận là khóc mà không gào thét, đau khổ mà không gục ngã. Cô ấy không dùng nước mắt để lấy lòng thương hại, thay vào đó, cô ấy nuốt trọn nỗi đau của mình. Cổ họng cô ấy nghẹn ngào liên tục, môi cô ấy trắng bệch vì cắn trúng, giọng nói của cô ấy trở nên khàn đặc và gần như không thể nghe thấy, nhưng cô ấy luôn giữ thẳng lưng, từ chối cúi đầu và thừa nhận thất bại. Màn trình diễn này, một cảm giác tan vỡ che giấu sự kiên cường, hoàn toàn phù hợp với nhân vật của Phang Oan Chư. Cô ấy không phải là một bông hoa ký sinh yếu đuối, mà là một ngọn cỏ dại bị số phận vùi dập nhưng vẫn không chịu khuất phục. Điều khán giả thấy không phải là đóng vai nạn nhân, mà là sức mạnh thực sự của việc bị cuộc đời vùi dập nhưng vẫn đứng vững. So sánh với quá khứ, từ cô gái ngọt ngào đến nữ diễn viên mạnh mẽ, sự chuyển mình trong diễn xuất của Đàm Tùng Vận, cảnh khóc thầm lặng này đã hoàn toàn phá vỡ hình tượng cô gái ngọt ngào của Đàm Tùng Vận. Chứng kiến sự chuyển mình của cô từ một nữ diễn viên phim thần tượng thành một nữ diễn viên mạnh mẽ trong những bộ phim truyền hình nghiêm túc. Các vai diễn trước đây như Căng Căng trong Sao With You Sao và Doan Jing Sia trong Sao Under the Fall Sao chủ yếu là những cô gái trẻ hoạt bát và hướng ngoại, với biểu cảm xúc thẳng thắn và xu hướng thể hiện cảm xúc qua những cảnh khóc. Phang Oan Chư kiềm chế,
kiểm soát và đa chiều. Những cảnh khóc của cô ấy dựa vào sự tinh tế hơn là biểu hiện bên ngoài, truyền tải những cảm xúc phức tạp thông qua các chi tiết, dẫn đến một màn trình diễn sâu sắc và tinh tế hơn. Cô ấy không còn dựa vào vẻ ngoài trẻ trung và tính cách ngọt ngào nữa, mà thay vào đó, cô ấy hoàn toàn nhập tâm vào vai diễn, sử dụng lối diễn xuất sống động để biến Phang Oan Chư thành một người thật, cho phép khán giả quên đi nữ diễn viên và chỉ nhớ đến nỗi đau và sự bướng bỉnh của nhân vật. Lý do cốt lõi khiến cảnh này lan truyền rộng rãi là sự đồng cảm mạnh mẽ. Sự suy sụp thầm lặng của Phang Oan Chư giống hệt với thực tế hàng ngày của mỗi người trưởng thành. Khi đối mặt với thất bại, họ không dám khóc trước mặt người khác, không dám dễ dàng gục ngã, và chỉ có thể giấu nỗi đau trong lòng, ép mình phải tiến về phía trước. Đàm Tùng Vận không khắc họa nỗi đau kịch tính mà là thực tế của một người bình thường. Nỗi buồn, kiềm chế này gây ấn tượng sâu sắc hơn so với sự ủy mị có chủ đích, biến nỗi đau của nhân vật thành lối thoát cảm xúc cho khán giả. Cảnh khóc thầm lặng của Đàm Tùng Vận trong Núi và Biển, Me Mountain and Sea, nơi câu chuyện quá khứ của cô được hé lộ, không hề có những kỹ thuật phô trương hay những tiếng la hét kịch tính. Thay vào đó, thông qua sự kiểm soát chính xác ánh mắt, ngôn ngữ cơ thể và cảm xúc, cô đã thể hiện hoàn hảo sự tổn thương và bướng bỉnh của Phang Oan Chư. Cảnh này không chỉ là điểm nhấn của bộ phim mà còn là bằng chứng mạnh mẽ cho sự chuyển mình trong diễn xuất của cô. Từ một cô gái ngọt ngào đến một nữ diễn viên tài năng, cô đã mang đến một màn trình diễn hoàn hảo với từng chi tiết và sự chân thành. Diễn xuất tốt không bao giờ là diễn xuất gượng ép, mà là diễn xuất chân thực. Cảnh khóc thầm lặng của Đàm Tùng Vận truyền tải những cảm xúc mãnh liệt nhất với màn trình diễn tiết chế nhất. Không có gì lạ khi nó gây được tiếng vang trên toàn mạng và trở thành một khoảnh khắc diễn xuất đáng nhớ của năm. Chi tiết nào trong cảnh của Đàm Tùng Vận đã chạm đến trái tim bạn nhất? So với các vai diễn trước đây của cô, bạn thích phong cách diễn xuất nào hơn? Hãy thoải mái chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận.